Sĩ quan thứ hai sẽ xuất hiện trong bản cập nhật 9.2 là anh chàng Stinger Fist. Anh chàng này là một sĩ quan pháo binh và cũng nằm trong nhóm sĩ quan của thế hệ thứ 4. Để sở hữu được anh chàng này thì các bạn chỉ cần chiến đấu 5 trận ở trong đấu trường là có thể mở khóa được anh ta rồi. Anh chàng này có 3 cái thuộc tính là pháo binh, khả năng đồn trú và sở hữu kỹ năng tấn công rất lớn. Rồi, hãy xem các cái bộ kỹ năng của anh chàng này nhé. Kỹ năng đầu tiên là kỹ năng chiến thuật. Kỹ năng này sẽ bắn ra một quả đạn pháo với giá trị là 1800. Và nếu như sĩ quan này được triển khai đồn trú ở trong căn cứ thì gây ra thêm 25% sát thương kỹ năng nữa. Kỹ năng thứ hai là một kỹ năng thuộc dạng tấn công và phù hợp với các đơn vị pháo binh, tăng sát thương thêm 20% cho tất cả các đơn vị pháo binh mà anh chàng này có thể triển khai được. Kỹ năng thứ ba là kỹ năng dạng cân bằng. Kỹ năng này sẽ cung cấp sát thương lên đến 25%, đồng thời tăng kháng sát thương cho căn cứ của bạn khi đồn trú trong căn cứ lên thêm 5% nữa. Wow! Một cái kỹ năng cân bằng rất giá trị đối với một sĩ quan pháo binh. Và kỹ năng cân bằng này được dùng cho tất cả các đơn vị mà bạn có thể triển khai được. Rất tốt. Mình đánh giá rất cao cái kỹ năng này anh em ạ. Kỹ năng thứ tư, cứ mỗi khi cái đơn vị của anh ta tấn công thì có khả năng giảm giáp của mục tiêu đi thêm 25% trong 8 giây. Số lượng giáp giảm được rất lớn đấy. Đây là kỹ năng đặc biệt. Và kỹ năng này có thể được học cho tất cả các sĩ quan. Một trong số những kỹ năng rất đáng giá nữa mà mình đánh giá rất cao về anh chàng này. Kỹ năng thức tỉnh của anh ta là ngoài việc gây ra một lượng sát thương lớn lên đến 1800 thì anh chàng này có thể gây ra thêm sát thương cho 3 đơn vị lục quân khác trong phạm vi với hệ số là 600. Đây là một cái dòng bổ sung rất lớn cho kỹ năng chiến thuật. Thì cái kỹ năng này mình thấy nó khá giống với kỹ năng của anh chàng ngọn lửa bạch kim. Đấy, cũng có khả năng gây ra được lượng sát thương cho 3 kẻ địch ở trong phạm vi. Tuy nhiên là cái kỹ năng của anh chàng ngọn lửa bạch kim thì nó lại bị giảm đi cho các kẻ địch tiếp theo. Còn anh chàng vừa rồi thì nó lại không bị giảm. Đồng thời hệ số của nó chỉ thấp hơn một chút thôi. Đây là một sĩ quan pháo binh có hệ số sát thương rất lớn. Và đặc biệt là anh chàng này là miễn phí dành cho tất cả mọi người. Và những người chơi về pháo binh khả năng rất thích anh chàng này. Cái kỹ năng của anh chàng này thì mình đánh giá là một trong số những kỹ năng rất tốt. Một trong số những sĩ quan thiên về tấn công của pháo. Với những người chơi mà tập trung xây dựng đội hình theo đường pháo binh thì anh chàng này có lẽ là một trong số những cái lời khuyên rất đáng giá để các bạn có thể tiết kiệm 720 tượng vàng cho anh ta. Đối với các sĩ quan như là Thiên Ly Nhãn và Ngọn Lửa Bạch Kim thì mình sẽ cần phải có các bài kiểm thử xem sức mạnh của 3 cái anh chàng này như thế nào. Bao gồm thêm cả anh chàng Họa Sĩ Đại Tài nữa chứ. Các bài kiểm thử so sánh xem 4 anh chàng này thì chúng ta nên đầu tư vào anh chàng nào. Còn nếu như các bạn chơi các đội hình chuyên về pháo binh thì anh chàng này vẫn xứng đáng để đầu tư các bạn ạ. Còn đối với những người chơi không chuyên về pháo binh hoặc là chúng ta chưa có đủ lượng tượng vàng để đầu tư thì các bạn có thể học skill của anh chàng này. Đối với những người chơi về xe tăng, chơi về trực thăng thì kỹ năng này rất đáng giá. Tăng sát thương lên 25%, kháng sát thương cho căn cứ thêm 5% nữa. Rất đáng giá cho tất cả các đơn vị xe tăng. Các bạn cũng có thể thử học cái kỹ năng giảm khiên của đối thủ. Cái này thì mình có lẽ là phải kiểm thử thêm xem là khả năng giảm khiên này nó có đáng không. Và nếu như cái phần giảm khiên này xứng đáng thì đây là một trong số những kỹ năng rất đặc biệt. Hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip test về anh chàng này để xem cái kỹ năng này nó hoạt động như thế nào và nó có đạt hiệu quả ra làm sao trước khi chúng ta cân nhắc vấn đề học skill. Ok. Đó thì những cái việc phối hợp sĩ quan làm sao cho nó hiệu quả thì vẫn cần phải có các bài kiểm thử của các boss và khi triển khai đơn vị này trên chiến trường. Hẹn anh em ở trong các video clip đó nhé. Còn anh chàng này mình thấy cái phần thiết kế rất là ngầu lòi. Anh ta có khả năng gây ra sát thương rất là lớn và rất xứng đáng để chúng ta có thể cân nhắc việc đầu tư. Còn nó xứng đáng đến đâu và nó tối ưu hơn những cái sĩ quan nào thì có lẽ cần phải đợi thêm để mình có thể kiểm thử rõ ràng hơn cho anh em xem nhé. Rồi, còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.